sen hay xếp chùa sao giới. Xếp chùa này 3 sỉ, cái chùa này có hàng của Tiên Thanh đó. Đẹp lắm. Cái chùa này em hay mặc đi chùa đẹp lắm mấy chị ơi. 300. Cái này đẹp không quấy. Lên sang rồi. Giờ đây mình giờ người ta mặc mấy cái này không à. Đẹp lắm. Ai lấy được cho chị 300 nha. Đúng chưa? Này mua mới đó rồi 700.000 nữa. Hàng mới có nhỏ ta Tiên Thanh đó, nó hay bán đồ chùa, sách chùa mắc tiền đó. Ai lấy chùa lên chùa như em đông đông ra. Chuyện mở lên. Ở bên ơi. Sách hồng là phải chùa luôn, 70.000 thôi hả? Phải hàng thường. Hàng thường chị ơi. Ôi cái này nè. Màu xanh này 70. Lấy bao nhiêu nước đi con? Xanh 70, hồng 70. Ai lấy còn nào lên vào đó. Rồi xếp chị đi mua ai lấy để cho chị 200 dùm Xuân nè. Ai lấy xếp 200 lên xếp 200. Cả xếp chị đi mua ai lấy để 200. Hồng em xin nhớ. Hồng 70, xanh 70. Có màu nu đó ta. Bao màu. Màu nu với màu vàng. Màu nu á. Xanh, hồng nu 3 màu lận. 70.000. Chị lấy em hồng ok đi lên nó hồi đó một số lượng. Ok hồng. Trời ơi set chút lụa đẹp quá. 70 thôi. Set lụa hồng đẹp nhất nách luôn, 150 giùm em nha Niêu. Ủa cái set đẹp lắm chị ơi. Set hồng cúp 150. Ai lấy hồng bên hồng cúp giùm em nha. Hồng cúp 150. Rồi một cái tiếp đi. Con tiếp ra. Các bạn đi đâm đâu, còn 150 cho nghe nè. Có cái quần ghi 2 sự chưa? Bình 70.000 đấy bình, ai lấy bình lên bình. Hai bình nào rồi hot girl không nè. Bình 70.000 cái bình nha. Cái này có chị Trang đi mua cái này mấy chị ơi, này biết rồi đó. Sách bình hàng mấy Trang đi mua luôn, ai lấy để giống chị 2 sợi. Đẹp quá. Sách này với chị Trang quá là một cũ luôn á. Ai lấy nhung lên nhung dùm Xuân nha 200. Lên nhung 200 dùm em nha. Sách cúp quá đẹp. Set cúp xuất sắc chưa? Cúp này ai lấy để cho mấy chị 2 xị luôn đi. Ai lấy cúp lên cúp giùm em nha. Không cúp 200. Ai lấy cúp lên cúp giùm em. Cúp 200. Bikini giùm Xuân nè. Lên cúp giùm em nha. Bikini hồng để cho chị 70. Ai lấy hồng lên hồng giùm em. Hồng 70. Cúp 2 xị giùm em. Ai lấy cúp lên cúp hồng 70. Rồi set cho Nemo luôn. Set để cho mấy chị Trang như còn 250 thôi. Set đen. Set đen cho Nemo 150. Ai lấy đen lên đen giùm em nha. Đen 150. Ai lấy đen lên đen giùm Xuân. Đen 150 nha. Ai lấy đen lên đen giùm Xuân. Đen 150. Cặp áo giùm em nè. Cặp áo hot girl giùm em. Cặp áo ai lấy để mấy chị 100.000. Cặp áo 100 giùm Xuân. Ai lấy cặp áo 100. Bikini đẹp quá nè. 3 món con đi. Beo 70. Ai lấy beo lên beo giùm Xuân nha. Beo 70. Beo 70. Ai lấy beo lên beo giùm em. Beo
beo 70, ai lấy beo lên beo. Chân váy riêng 70. Đây rồi mũ còn mấy bộ niêu đẹp quá nhờ. Để cho chị 120 bộ ai coi không? Ai coi mũ nó lên cho. Chân váy 70, ai lấy chân váy lên chân váy giùm em rồi. Set này mấy chị ơi, set đen này của Buôn Phạm nè. 3 món. Trời ơi, đen 3 món đi cho mấy chị 150 giùm em nha. Đen 3 món 150. Ai lấy đen lên đen giùm em. Đen 3 món 150. Đen 3 món 150. Ai lấy đen lên đen giùm Sơn. Đen 3 món 150 giùm em nha. Lấy nghe nếu còn anh comment hết cho em. Đen 150. Rồi trả lời hết luôn đi. Đen 150 rồi nè. Lên bài cần biết hết. Trả lời chị Thảo đi. Rồi đầm. Đầm này ai lấy để cho mấy chuyện 100.000. Đầm 100 giùm em. Đầm 100 giùm Xuân nha. Cặp áo cúp. Cặp áo cúp 100 luôn, hàng xịn quá. Cặp áo cúp 100. Ủa đen nào đọc lộn rồi. Cặp áo cúp 100 nho lộn. Rồi quần jean khách mua 280 nè. Để cho mấy chị 80. Đây trong chị đang lấy không? Để đi. Trời ơi. Mấy quần này mẫu mối không nè mấy chị ơi. Mấy quần này mẫu mối không nè. Nếu chị mua 3 chị với cái này. Con này ai lấy để cho mấy chị 150. Đen 150 dùm cho. Đen 150 cho mấy thân thôi. Đâu? Hả? Đừng quấy. Mới xả cái ra em đi truyền chị nó. Quên. Từ. Đen 150 cho mấy thân ngon. Đừng quấy hết. Ê con này đẹp nè, 250. Con này đá là 4 xị. Rồi body ai lấy để cho mấy chị 100. Body 100 giùm em nha. Ai lấy body 100. Trời ơi set đẹp quá. Set này ai lấy để cho mấy chị 2 xị. Set 200 giùm em nha. Ai lấy set lên set 200. Lên set 200 giùm em nha. Trời ơi má ơi, quần mới mua luôn, có cái màu nâu của chị đẹp lắm luôn á. Quần size S giùm em nha, 150 mua có đẹp quá. Quần S 150, ai lấy quần S là quần S giùm em nha, quần S 150. Quần S 150. Xả cái ra cho em. Đó. Một cặp body suit. Body suit cặp kỹ với chị á, 120 đi. Quần 150 hết rồi. Rồi zoom nè. Ai lấy zoom lên zoom giùm Xuân nha. 120 quá đẹp. Zoom này ai lấy để cho chị 1-2 mua luôn zoom le. Đấy là khẩu cô mà chị ơi, cái nó mua trên mặt nữa. Zoom 120, ai lấy zoom 120 nên zoom 120. Xếp đá. Xếp đá nè. Đó. Xếp đá hơi bị đẹp luôn. Xếp đá 100 giùm em nha. Ai lấy đá 100 lên đá 100. Xếp đá 100. Xếp đá 100 giùm Xuân nha. Trời má ơi. Đẹp vậy trời. Áo có thở bi này mấy chị ơi, nguyên xếp luôn. Xếp da này ai lấy để cho 2 xị giùm em nha. Xếp da 200. Ai lấy xếp da lên xếp da giùm em nha. Quá đẹp. Xếp da 200 giùm em. Ai lấy da lên da giùm em nha. Body suit đen. Body suit đen ai lấy để cho mấy chị yêu 70. Cái đây kìa. Rồi áo ren. Hàng của chú thiết rồi mấy chị ơi, 2 xị giùm em luôn. Ren 200.
đồ đầy gu của em không? Rồi set da dùm Dung. Set da kèm áo khoác. Set da kèm áo khoác để cho mấy chị 150. Set da kèm khoác 150 dùm Xuân nha. Ai lấy da lên da. Set da kèm khoác 150. Tấm bài đi mấy chị. Áo cúp đen 80. Áo cúp đen 80. Quần thập dùm em ơi, này bây giờ giặt dùm em Xuân đi 150, giặt đi, giặt một xíu dùm em mấy chị ơi, cái này 2 xị. Quần thập dính dơ xíu, giặt dùm em để 150. Ai lấy thập lên thập le đẹp quá. Đó, em để đây camera cũng được, lấy từ từ. Quần thập dơ 150. Ai lấy thập lên thập dùm em nha. Thập dơ 150 dùm em. Rồi bộ chùa 70. Ai lấy chùa lên chùa dùm em, chùa 70. Chùa 70. Ai lấy chùa lên chùa dùm em nha. Chùa 70. Rồi su su là 335.000. Trắng 70. Ai lấy bình lên bình nha, 70.000 lấy bình. Cái bài gì vậy? Cái bòi. Xếp chùa niêu dùm em. Xếp chùa 150 dùm em, chùa dùm em nha má ơi, đẹp quá cái này. Chùa xanh 150. Có like chấm bài đi mấy chén. Chùa xanh 150.